Chào bạn, có một khán giả có ý mình nói về cùng tùng văn minh chung của Trung Quốc. Mình biết đó là liên quan đến một tin tức hot vào gần đây. Đó chính là Chủ tịch Tập Cận Bình thăm Việt Nam. Sau đó Trung Quốc và Việt Nam tuyên bố xây dựng cùng đồng chia sẻ tương lai Trung Quốc Việt Nam. Thật ra đó là phiên dịch độc đáo của Việt Nam. Nếu phiên dịch chuẩn hơn nên là cùng đồng văn minh chung Trung Quốc Việt Nam. Trung Việt Minh Uyên共同Thể. Nếu theo phiên dịch Việt Nam thì tiếng Trung nên gọi là Trung Việt未Lai Cộng享共同Thể. Có lẽ có nhiều người Việt Nam ở thắc mắc rằng cùng đồng văn minh chung Trung Quốc Việt Nam có ý nghĩa gì? Nếu theo ý nghĩa của từ ngữ, tự nhiên có nghĩa là Trung Quốc và Việt Nam phải cùng nhau tiến hành và rút lui, làm việc mới sẽ có văn minh giống nhau. Thật ra Trung Quốc cũng không chỉ có sử dụng khẩu hiệu này trên quan hệ với Việt Nam, trên quan hệ với Malaysia, Indonesia và Nepal cũng có sử dụng. Cũng không chỉ Việt Nam gia nhập cùng đồng văn minh chung với Trung Quốc, Thái Lan, Campuchia và Myanmar cũng có. Thậm chí trong khi bắt đầu, Trung Quốc là nói cùng đồng văn minh chung của toàn nhân loại. Chỉ là sau đó chỉ có Trung Quốc cứ thích nói khẩu hiệu này, đa số quốc gia đều không ra tiếng nói cùng với Trung Quốc. Tại vì nếu nhìn kỹ hơn, từ ngữ này có ý nghĩa mơ hồ khiến nhiều người khó hiểu. Có văn minh chung có nghĩa là phải cùng nhau tiến hành và rút lui. Thế là cùng nhau tiến hành và rút lui trên mặt nào, trên vấn đề nào, hay là trên tất cả mọi mặt, trên tất cả vấn đề. Phải cùng nhau làm cái gì mới sẽ có văn minh chung? Là cùng nhau đi chiến tranh hay hòa bình, cùng nhau phát triển hay suy thoái. Cùng đồng văn minh chung thực sự là một từ ngữ mơ hồ. Thật ra trước khi đó, Trung Quốc cũng có đưa ra một khẩu hiệu gọi là giấc mơ Trung Quốc, Trung Quốc mộng. So sánh với giấc mơ Mỹ, American Dream, đó cũng là một từ ngữ mơ hồ. Tại vì giấc mơ Mỹ là chỉ giấc mơ cá nhân của một người Mỹ. Thông thường là chỉ phát đạt hay tự phát triển bản thân mình. Mỗi người đều có thể có một giấc mơ Mỹ của chính mình. Quan trọng là mỗi người đều có cơ hội đi theo đuổi giấc mơ cá nhân. Còn giấc mơ Trung Quốc thì không phải là chỉ một giấc mơ cá nhân của một người Trung Quốc, mà là một giấc mơ tập thể dành cho toàn người Trung Quốc. Tập Cận Bình có nói đó là chỉ thực hiện sự phụ hưng vĩ đại. Thế nếu vậy thì nên là chỉ Trung Quốc trở thành trung tâm thế giới. Nhưng mà gần đây, Tập Cận Bình có báo cho Tổng thống Biden rằng Trung Quốc không có kế hoạch vượt hoặc thay thế Mỹ. Thế không thay thế Mỹ thì phải làm sao Trung Quốc mới có thể trở thành trung tâm thế giới? Làm sao có thể thực hiện sự phụ hưng vĩ đại? Thế giấc mơ Trung Quốc là gì? Khó hiểu, đều là khẩu hiệu mơ hồ. Cho nên mình phải góp ý một điều cho các bạn. Nếu mỗi khi bạn nhìn thấy Trung Quốc có đưa ra khẩu hiệu mấy thì bạn đều muốn đi tìm hiểu ý nghĩa ở đằng sau. Thì mình thấy không có ý nghĩa nhiều lắm. Trong video hồi trước, mình đã có nêu ra một hiện tượng là bản thân ngôn văn hóa, cultural aphasia. Cụ thể là không có nhận thức rõ ràng với ngôn ngữ mà mình sử dụng, cũng không biết nên miêu tả sự vật một cách rõ ràng, cho nên ngôn ngữ mà mình sử dụng có kiểu bối rối hay không gắn kết với kinh nghiệm. Theo ý kiến cá nhân mình, bây giờ có nhiều ngôn ngữ mà Đảng Cộng sản Trung Quốc sử dụng đều có xuất hiện triệu chứng này. Đặc biệt là sau khi Tập Cận Bình lên ngôi vào năm 2012, có đưa ra nhiều khẩu hiệu và câu nói là có ý nghĩa mơ hồ và không cụ thể. Cho nên bây giờ đối với nhiều người Hoa hải ngoại có một ấn tượng là cán bộ Đảng Cộng sản Trung Quốc thích nói điều vô nghĩa, tiếng Trung gọi là giảng phây hoa. Cho nên bây giờ trong cộng đồng mạng tiếng Trung, người ta nhìn thấy khẩu hiệu cộng đồng văn minh chung Trung Quốc Việt Nam thật ra đều vô cảm, thấy đó lại là một khẩu hiệu vô nghĩa. Nếu muốn tìm hiểu thêm thì nên phải quan sát Trung Quốc có ký giấy tờ hợp tác gì với Việt Nam. Tuy nhiên, tại vì đa số khán giả cũng không biết tiếng Trung, nghe thấy mình nói cán bộ Đảng Cộng sản Trung Quốc thích nói điều vô nghĩa, có bị bệnh thân ngôn, cho là cũng cảm thấy kỳ lạ. Đừng lo, tiếp theo xin để mình giải thích lịch sử ở đằng sau. Thưa quý vị, tiếng Trung mà chúng ta nhìn thấy vào bây giờ thực ra là bắt nguồn từ vận động tân văn hóa vào năm 1914. Trước khi đó, tiếng Trung có sự khác biệt của ngôn ngữ viết và ngôn ngữ nói. Đó cũng là tương tự với tình huống của tiếng Việt vào ngày xưa. Khi đó, có một nhóm người trí thức Trung Quốc muốn thúc đẩy người ta tay mình viết miệng nói. Tức là miệng nói như thế nào thì tay sẽ viết như thế đấy. Họ cũng có thúc đẩy người Trung Quốc hấp thu từ ngữ ngoại lai cùng với khái niệm hiện đại, tạo nên một văn hóa tiếng Trung hiện đại.